Hello, hello. Lâm chào cả nhà. Lời đầu tiên là Lâm xin lỗi vì như Lâm thông báo là làm một cái live stream vào ngày hôm qua, vào ngày thứ Tư 15 tháng 7. Nhưng mà cuối cùng do tình hình Cali bị đóng cửa cho nên là nhóm đã cancel với State Board and Health Department. Tụi Lâm không có cuộc họp mặt trực tiếp, chỉ là cuộc họp qua Zoom. Cho nên là Lâm không có làm cái live stream trực tiếp được. Thật sự là bị sốc khi mà nhận được cái lệnh đóng cửa Cali vào hôm thứ Hai. Thì thấy cái tình hình dịch bệnh tăng cao này thì tụi Lâm cũng nghĩ là sẽ bị đóng cửa, nhưng mà không ngờ nó đột ngột và nó nhanh chóng như vậy. Thứ Hai thì thống đốc ra lệnh là đóng cửa Cali, nhưng mà thực chất là tới thứ Ba ngày 14 tháng 7 vào 3 giờ chiều thì cái Sacramento County mới là chính thức đóng. Khi mà thống đốc Nelson nói là chỉ đóng những ngành nghề trong nhà, inside, bởi vì họ sợ khi mà cái không khí lưu chuyển trong nhà sẽ lây bệnh từ người này sang người khác. Thì có nghĩa là tiệm nail, tiệm tóc, nếu mà bạn có thể làm ở bên ngoài thì vẫn được chấp nhận. Nhưng mà đó là ông nói theo cái khía cạnh của người không trong nghề. Như Lam thấy là cái việc đó không có khả thi. Và bởi vì khi mà mình đem một cái bàn ra ngoài mà để làm, mình phải câu hết cái hệ thống điện cho đèn, cho máy giũa, đèn treo vân vân. Thêm vào đó là khi làm một bộ móng hơn 1 tiếng đồng hồ, bạn đâu có thể nào để khách và cả người thợ của bạn ngồi dưới cái nắng nóng hơn cả 100 độ như hiện nay mà ở ngoài trời được. Và cũng đồng điệu với cái điều đó thì State Board đã bác bỏ right away khi mà nghe thống đốc tuyên bố như vậy. Và cái lệnh đóng cửa kỳ này là được nói là trong 3 tuần. Nhưng mà lần trước các bạn thấy đó, họ nói là đóng cửa 2 tuần. Nhưng mà cuối cùng là nó kéo dài là 3 tháng rưỡi cho California. Thì kỳ này họ nói là 3 tuần nhưng mà thực chất sẽ là day by day. Không biết cái tình hình nào diễn tiến và không biết thật ra là ngày nào mình được mở cửa lại. Kỳ này Cali bị đóng cửa cỡ 80%. Và ảnh hưởng đến cả thảy là 30 quận hạt. Nhưng mà thành phố El Dorado Hills cách Seattle mình cỡ 25 phút thì họ vẫn còn được mở. Vì vậy Lâm nghe nói là ở trên đó hiện giờ là rất bận rộn và khách họ chạy hết lên trên đó để làm. Điều này Lâm thấy cũng không có công bằng cho lắm. Khi mà đóng không có đồng bộ như vậy thì dịch bệnh được ngăn chặn ở mức độ nào? Và đóng cửa 2 lần như thế này thì cho là 3 tuần nữa họ có mở lại đúng theo dự kiến thì chúng ta cũng đâu có còn khách để đâu mà làm. Bởi vì nghề nail là một cái nghề season. Qua mùa hè thì coi như chúng ta không có khách nữa. Vì vậy là income mất không phải là cho 3 tháng, 5 tháng đóng cửa mà là cho cả 1 năm công việc. Lâm cũng muốn chia sẻ cái câu chuyện mà sau khi đợt đóng cửa lần thứ nhất, khi mà khách trở vô làm thì Lâm lại thấy là tay họ có đeo những cái bộ móng. Mình hỏi ra thì họ nói là họ tới nhà người thợ nào đó để mà làm, hay là tới những cái tiệm nào đó vẫn mở behind the door mà làm. Và khi hôm qua Lâm họp với nhóm, nhiều anh chị trong nhóm cũng phản ánh vấn đề tương tự. Bạn nghĩ Tết Bo họ biết không? Họ biết chứ. Vì vậy mà ngày 14 tháng 7 vào thứ Ba đó, sau cái lệnh Cali đóng cửa thì họ ra lệnh cho Sacramento đóng cửa lúc 3 giờ. Họ cũng nói là sẽ phạt rất là nặng cho những trường hợp không tuân theo quy định. Bởi vậy, đi làm mà bị phát hiện thì sẽ bị phạt. Mà không làm thì lấy tiền đâu trả tiền rent tiệm. Câu trả lời là tùy thuộc vào lựa chọn của mỗi người. Ở đây Lâm không phải là tuyên truyền khuyến khích
mọi người làm trái lại pháp luật quy định, nhưng mà Lâm chỉ trình bày một cái hiện thực. Đề cập đến vấn đề này, chẳng qua là Lam muốn bắt qua một cái vấn đề khác, đó là mối quan tâm của chủ doanh nghiệp hiện nay là gì? Bây giờ đóng cửa lại thì cái gói hỗ trợ cho PPP có thể là mình không có xài được nữa. Tại vì họ chỉ cho 40% cho tiền thuê nhà và điện nước ga, trong khi 60% vẫn là tiền paycheck. Mà đóng cửa thì đâu có thể trả ra paycheck được. Mà hiện tại lại không có bất kỳ một cái gói hỗ trợ của chính phủ nào về tiền thuê mướn mặt bằng cho doanh nghiệp. Vì vậy cái mối quan tâm hàng đầu của chủ doanh nghiệp là tiền thuê mướn mặt bằng. Đặc biệt đời sống Cali rất là đắt đỏ. Tiền thuê mướn mặt bằng nó sẽ dao động từ 3.000 cho đến trên dưới 10 mấy 20 ngàn cũng có. Vì vậy càng đóng cửa ở nhà thì sẽ càng nhiều doanh nghiệp sẽ khai phá sản. Sẽ càng tăng cái gánh nặng trợ cấp cho tiểu bang nói riêng và cho nước Mỹ nói chung. Có lẽ một vài người sẽ nói rằng như vậy thì mình cứ dùng cái gói vay của EIDL, cái gói mà được vay với lãi suất 3.75% và phải trả lại trong vòng 30 năm. Đúng, mình có thể dùng cái gói vay hỗ trợ này, nhưng mà Lam phải nói là nhưng mà ở chỗ này. Tại vì mọi người sẽ cảm thấy không có công bằng. Nếu như mà họ làm ăn thất bại, họ thua lỗ, họ mượn tiền, phải trả lại vốn, phải trả thêm tiền lời là lẽ tất nhiên. Nhưng mà vấn đề ở đây là chính phủ bắt họ đóng cửa, bây giờ lại bắt họ phải mượn, trả tiền lời, trả tiền vốn để chi phí cho những khoản của doanh nghiệp trong suốt cái thời gian đóng cửa vì chính phủ ra lệnh. Mà họ không chắc rằng là sau khi mở lại tiệm thì doanh nghiệp sẽ làm ăn như thế nào. Có thể họ sẽ thua lỗ, mất cả chì lẫn chài, mà còn phải cõng trên lưng một cái khoản vay. Thì như vậy rất nhiều chủ doanh nghiệp sẽ phải đắn đo có nên là mượn cái khoản vay này hay không. Bây giờ Lâm quay lại nói về vấn đề của những thợ làm công ăn lương nha. Cái vấn đề là khi mà đóng cửa như thế này mà ngày 25 tháng 7 tới, gói hỗ trợ liên bang 600 một tuần sẽ chấm dứt. Và theo lời của ông Mnuchin là Bộ trưởng Bộ Ngân khố của Hoa Kỳ, ông nói rằng họ có một cái lỗ hổng trong cái gói hỗ trợ lần thứ nhất là cho mỗi người 600 cho một tuần. Bởi vì có những người cái gói hỗ trợ này còn nhiều hơn là tiền thu nhập hàng tháng của họ. Vì vậy gây cái tình trạng là họ không muốn quay trở lại việc làm. Chính vì điều này mà trong cái gói hỗ trợ lần thứ hai, chính phủ sẽ sửa chữa điều chỉnh nó. Hỗ trợ nhận được có thể bằng hoặc là ít hơn tiền lương mà mọi người đi làm nhận được hàng tháng. Gói hỗ trợ đề xuất tiếp theo sẽ là 200 cho đến 400 mỗi tuần cho một người. Kết quả thì chúng ta phải đợi đến lúc mà lưỡng viện họp gặp nhau sau cái ngày 20 tháng 7 sau cái kỳ nghỉ của Hạ viện thì chúng ta sẽ biết rõ ràng chi tiết ha. Cũng nằm trong gói cứu trợ đợt 2 thì gói đề xuất P4 cũng sẽ được quan tâm. Cái gói đề xuất này sẽ dành đặc biệt riêng cho những doanh nghiệp nhỏ. Nhưng mà số tiền đó sẽ được dành cho những doanh nghiệp như thế nào? Và ai sẽ được qualify cho gói hỗ trợ này? Thì còn là vấn đề hạ hồi phân giải ha. Bởi vậy cái việc của chúng ta hiện giờ là phải đoàn kết, lên tiếng, đấu tranh cho doanh nghiệp, cho tập thể của mình. Nếu không thì người ta nói các bạn phải gõ cửa mới mở. Mình phải border họ, phải nói cho họ biết là mình cần cái gói hỗ trợ đó thì số tiền mới đến tay chúng ta.
Nếu không có tiếng nói của số đông, họ sẽ nghĩ rằng những cái doanh nghiệp nhỏ như tiệm nail, tiệm tóc, những tiệm thẩm mỹ nhỏ, xăm, là nối mi, hay là thậm chí cả những cái nhà hàng quá nhỏ của người Việt mình, thì sẽ không cần những cái khoản hỗ trợ này. Mà nếu như để cho họ nghĩ rằng mình không cần cái khoản trợ cấp này, thì họ sẽ đem cái khoản hỗ trợ này cho những ai cần hơn. Vì biết được tầm quan trọng của tiếng nói tập thể, cho nên nhóm Sacramento Nail Association sẽ làm ra một cái form, một cái lá thư để kêu gọi nhờ chính phủ giúp đỡ cho chủ doanh nghiệp, cũng như là giúp đỡ cho cộng đồng người Việt mình nói chung. Doanh nghiệp có mở lại thì người dân mới đi làm, mới có tiền để sinh sống. Cho nên đây là cái việc chung của tất cả mọi người mà chúng ta cần phải góp phần. Lâm cũng muốn nhấn mạnh, lá thư này là do nhóm soạn thảo ra, thì các bạn có thể in ra và để ký tên gửi đi, và cũng có thể không chỉ là lấy cái ngụ ý để mà sửa chữa thành một cái lá thư riêng của mình. Và cái lá thư này không phải là thỉnh nguyện thư, bởi vì đây là một cái nhóm hoạt động không vụ lợi, non-profit, chỉ tạo ra nhằm giúp đỡ cho cộng đồng người Việt mình, mà không có hoạt động về chính trị. Cho nên lá thư này chỉ là một cái lá thư yêu cầu, kêu gọi được sự giúp đỡ từ chính phủ. Chỉ vậy thôi. Nói đến đây thì Lam muốn bật mí một chút ha. Đó là chỉ đóng cửa mấy ngày ngắn ngủi, từ chiều thứ Hai cho đến ngày hôm qua, mà chính phủ đã nhận được hơn 4.000 cuộc gọi từ những chủ nhà hàng người Mỹ. Họ muốn chính phủ giúp đỡ để trả những cái khoản chi phí của họ, vì bây giờ họ phải đóng cửa lại. Một số nơi thì chỉ được ngồi ăn phía bên ngoài, một số nơi thì chỉ được to go only. Chỉ ngắn ngủi 2 ngày mà cái số cuộc gọi là 4.000 chỉ trong Cali, đó là một cái con số không phải nhỏ. Họ đã làm được những điều đó. Còn những chủ doanh nghiệp gốc Việt của chúng ta thì như thế nào? Chúng ta cũng cần phải hành động để được sự quan tâm của chính quyền. Mời các bạn ghé vào trang nhà của nhóm, đó là Sacramento Nail Association.com. Các bạn để lại tên, số điện thoại, email và những yêu cầu của các bạn. Các bạn có thể yêu cầu nhóm gửi cho các bạn những lá thư này để các bạn ký và gửi đi. Các bạn cũng có thể yêu cầu lấy cái số phone trực tiếp để gọi yêu cầu với chính phủ. Và trong tương lai nếu mà có những cái thắc mắc hay những vấn đề cần giúp đỡ, các bạn cũng có thể liên lạc với nhóm, và nhóm sẽ tận tình giúp đỡ cho các bạn. Ký tên vào những lá thư hay là làm những cái cuộc gọi để xin hỗ trợ từ chính phủ, không chỉ là cho những chủ tiệm mà là cho tất cả những người quan tâm tới tiệm. Giống như là khách, họ thấy là nail cần thiết, họ thấy là cần phải hỗ trợ cho tiệm nail, thì họ vẫn có thể chung tay cùng chúng ta. Hay là tất cả những người chung quanh quan tâm tới nghề nail, như là gia đình chúng ta sống cộng hưởng với cái nghề nail, con em chúng ta, bạn bè chúng ta, những người thương mến chúng ta vẫn có thể yêu cầu chính phủ hỗ trợ cho chúng ta. Và rộng hơn nữa, việc này không chỉ ở Cali mà toàn 50 tiểu bang Hoa Kỳ, những nơi bị đóng cửa nên làm những cái thư yêu cầu xin trợ giúp này. Việc này cũng cần nhanh,
Nếu mà chúng ta tranh thủ được trước ngày 20 tháng 7, trước khi mà quyết định cái gói hỗ trợ lần thứ hai sẽ dành cho những việc gì là tốt nhất cho doanh nghiệp của chúng ta, cộng đồng của chúng ta. Không hẳn là chỉ cộng đồng nail, mà là tất cả các ngành nghề, các doanh nghiệp đều phải nên lên tiếng xin cái gói hỗ trợ về cho cái ngành kinh doanh của mình. Với tầm quan trọng về tiếng nói tập thể, tiếng nói của cộng đồng đem đến lợi ích cho cộng đồng, Lâm xin tất cả các bạn hãy chia sẻ rộng rãi cái video này đến những người thân, bạn bè, những người các bạn quen biết để họ có thể chung tay cùng chúng ta xin những cái gói hỗ trợ kịp thời và tối đa nhất về cho cộng đồng mình. Cũng mời các bạn đăng ký kênh của Lam và để lại những cái comment trong các video nhằm tạo điều kiện cho Lam có thể làm thêm những cái video kế tiếp, chia sẻ những thông tin, những tâm tình, những hiểu biết, những kiến thức về cuộc sống xung quanh chúng ta. Lam mến chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video kế tiếp.